Kiến thương trường đầy cạnh tranh, sự thông minh và nhanh nhạy và khả năng ứng biến linh hoạt của người làm kinh doanh mới có thể đạt được thành công. Từ kế dương mưu âm mưu của Lâm Chấn đã giúp ông giành chiến thắng một cách ngoạn mục, đến màn xoay chuyển càn khôn đầy bất ngờ của Trần Hạo với chiếc bình kỳ dị. Mỗi câu chuyện là một bài học sâu sắc về sự khôn ngoan và mưu lược. Sau đây là 2 câu chuyện kinh doanh. Mời các bạn cùng nghe. Hội An, thương cảng sầm uất bậc nhất thời Nguyễn, là nơi giao thương của các nền văn hóa và là chiến trường của những thương vụ làm ăn nghẹt thở. Nơi đây đã sản sinh ra những thương nhân tài ba, không chỉ giỏi tính toán mà còn am hiểu đạo kinh doanh. Câu chuyện của Lâm Chấn, một thương gia lụa cương nghị, là một điển hình. Bằng mưu kế, dương mưu, âm mưu tinh vi, ông đã biến một thế cờ tưởng chừng đã định sẵn của đối thủ Tống Bá thành một ván cờ lụa đầy bất ngờ, từ đó củng cố vững chắc vị thế và danh tiếng của mình. Hãy cùng theo dõi câu chuyện về trí tuệ, bản lĩnh và sự khôn ngoan trên thương trường của người Việt xưa. Vào thời nhà Nguyễn, ở Hội An có một thương gia buôn lụa nổi tiếng tên là Lâm Chấn. Lụa của ông nổi tiếng về chất lượng và màu sắc tinh tế, được các thương thuyền nước ngoài rất ưa chuộng. Tuy nhiên, việc thu mua lụa tươi sống lại gặp khó khăn, do phần lớn nguồn cung tốt nhất đều nằm trong tay của một phú hộ địa phương tên là Tống Bá, kẻ luôn tìm cách thao túng giá cả để thu lợi lớn. Lâm Chấn biết rằng nếu cứ tiếp tục mua lụa của Tống Bá với giá cao, lợi nhuận sẽ chẳng còn bao nhiêu, thậm chí có nguy cơ phá sản. Ông quyết định phải tìm cách phá vỡ thế độc quyền này bằng một kế sách kết hợp cả dương mưu và âm mưu. Lâm Chấn bí mật cử những người tin cậy, cải trang thành những thương nhân, len lỏi vào các làng nghề truyền thống vốn là nguồn cung lụa tốt nhất của Tống Bá, thu mua rất nhiều tơ lụa với giá nhỉnh hơn Tống Bá. Một mặt thuê người cải trang thành thương nhân nước ngoài đến của hàng Tống Bá mua một số hàng tơ lụa và ngỏ ý đặt mua số lượng cực lớn hàng tơ lụa cao cấp, và hứa hẹn sẽ tiếp tục mua thêm thật nhiều nếu Tống Bá có thể cung cấp đủ hàng hóa thì sẽ trả giá cao để mua. Tống Bá vô cùng mừng rỡ vì tự nhiên có được mối hời. Sau khi tiễn vị thương nhân giả danh ra về, ông lập tức cho người đi thu gom tơ lụa, nhưng hàng hóa đã bị Lâm Chấn thu gom từ trước nên không có hàng. Tống Bá đang vô cùng bối rối và tức giận thì nghe được tin làng bên có một thương nhân từ nơi khác đến. Ông ta có rất nhiều hàng tơ lụa nhưng bán giá cao gấp đôi. Tống Bá chần chừ nhưng cuối cùng cũng quyết định cho người mua hết số hàng đó, vì vị thương gia nước ngoài nói sẽ trả giá gấp 3 lần và ông ta còn dằn một trích tiền cọc. Tống Bá nghĩ ông ta chẳng dại gì bỏ đi tiền cọc của mình. Đến ngày hẹn, chờ mài không thấy bóng dáng vị thương gia, Tống Bá không biết xử lý sao với đống hàng hóa mà ông đã mua với giá trên trời. Mặt khác, do thu gom hàng với giá cao, Tống Bá không thể bán ra với giá bình thường vì sẽ lỗ to. Tống Bá lúc này mới bàng hoàng nhận ra mình đã mắc bẫy của Lâm Chấn. Cuối cùng, Tống Bá phải chịu cảnh ế ẩm, lụa tồn kho, còn Lâm Chấn thì củng cố vững chắc vị thế là thương gia lụa hàng đầu ở Hội An, thu về những khoản lợi nhuận khổng lồ. Kế dương mưu âm mưu của Lâm Chấn đã giúp ông giành chiến thắng một cách ngoạn mục, chứng minh rằng trong kinh doanh, sự khôn ngoan và mưu lược đôi khi còn quan trọng hơn cả tiềm lực tài chính. Câu chuyện thứ 2, Thăng Long, kinh đô hoa lệ, nơi hội tụ của biết bao nhiêu nghề thủ công tinh xảo. Trong số đó, gốm sứ luôn là niềm tự hào, là biểu tượng cho sự khéo léo của người Việt. Cửa hàng Trần Hạo từ lâu đã nổi danh với những sản phẩm độc đáo, làm say đắm lòng người. Cửa hàng của ông nổi tiếng với những sản phẩm tinh xảo, độc đáo, được giới quý tộc ưa chuộng. Tuy nhiên, gần đây, một đối thủ mới xuất hiện là Vương gia. Với nguồn vốn dồi dào và những mẫu mã bắt mắt, khách hàng dần chuyển sang cửa hàng Vương gia, trầm trồ trước những mẫu mã mới lạ, đã dần chiếm lĩnh thị trường, đẩy Trần Hạo vào thế khó khăn. Cửa hàng Trần Hạo vắng khách dần, khiến ông lo lắng. Vương gia, hắn ta quả nhiên là một đối thủ đáng gờm. Mẫu mã của hắn ta quá bắt mắt, lại còn tung ra nhiều ưu đãi. Một ngày nọ, có một lái buôn phương xa mang đến một chiếc bình gốm kỳ lạ. Chiếc bình có hình dáng không giống bất kỳ loại bình nào ở Đại Việt, màu sắc lại tối sẫm, không hề bóng bẩy. Trần Hạo ngắm chiếc bình, tỏ vẻ không ưng ý. Lão lái buôn trầm tình nói rằng đây là một cổ vật quý hiếm từ Tây Vực, có khả năng thay đổi màu sắc theo nhiệt độ thời tiết. Nó rất quý hiếm vì lão cần tiền để đi làm ăn xa nên buộc lòng phải bán nó đi. Sau một hồi ngẫm nghĩ,
Trần Hạo thấy rằng chiếc bình này là cơ hội giúp ông xoay chuyển cục diện đang bế tắc như hiện nay. Ông quyết định mua lại chiếc bình với giá cao. Những người xung quanh, người làm công, khách vãng lai, nhìn chiếc bình với vẻ nghi ngờ vì cho rằng ông đã mua một món đồ vô giá trị. Ngay cả người nhà cũng khuyên ông nên bán rẻ đi để vớt vát chút vốn. Trần Hạo không hề nao núng. Ông bí mật mời một nghệ nhân tài ba nhất kinh thành đến chế tác thêm một chiếc đế gỗ tinh xảo cho chiếc bình, chạm khắc những hoa văn cổ kính, tôn thêm vẻ huyền bí của nó. Sau đó, ông cho người lan truyền tin tức về một báu vật Tây Vực xuất hiện ở cửa hàng Trần Hạo, có khả năng đổi màu kỳ diệu. Tin đồn nhanh chóng lan rộng, thu hút sự chú ý của đông đảo người dân và cả giới quý tộc. Ai nấy đều tò mò, muốn chiêm ngưỡng tận mắt chiếc bình kỳ lạ. Cửa hàng của Trần Hạo bỗng trở nên đông nghẹt khách. Vương gia nghe tin cũng không khỏi tò mò. Ông ta tìm đến cửa hàng Trần Hạo và thấy đám đông đang trầm trồ ngắm nhìn chiếc bình sẫm màu trên chiếc đế gỗ sang trọng. Trần Hạo điềm đạm giải thích về nguồn gốc và khả năng đặc biệt của chiếc bình. Vương gia ban đầu nghi ngờ, nhưng thấy đám đông xung quanh đều tin là thật. Ông ta bắt đầu lo lắng. Ông ta sợ rằng Trần Hạo sẽ nhờ vào chiếc bình này mà lấy lại được vị thế trên thị trường. Để đối phó, Vương gia quyết định tung ra một loạt các sản phẩm mới với giá rẻ hơn, hòng thu hút khách hàng trở lại. Tuy nhiên, lúc này, Trần Hạo mới thực sự tung ra chiêu bài của mình. Vào một ngày trời mưa, chiếc bình gốm sẫm màu bỗng chuyển sang một màu xanh ngọc bích tuyệt đẹp dưới ánh đèn. Mọi người đều kinh ngạc, tin rằng đây quả thực là một báu vật linh thiêng. Tiếng lành đồn xa, ngay cả các phi tần trong cung cũng nghe được tin và sai người đến hỏi mua. Trần Hạo khéo léo đẩy giá chiếc bình lên cao ngất ngưởng. Chính vương gia vì muốn lấy lòng một vị quan lớn đang tìm kiếm một món quà độc đáo, cuối cùng đã phải ngậm ngùi mua lại chiếc bình với một cái giá không tưởng. Nhờ chiếc bình kỳ dị mà ban đầu bị coi thường, Trần Hạo không chỉ thu về một khoản lợi nhuận khổng lồ mà còn khẳng định được vị thế độc tôn của mình trên thị trường gốm sứ Thăng Long. Kế xoay chuyển càn khôn của ông đã thành công rực rỡ, biến một món đồ tưởng chừng vô giá trị thành một bảo vật vô giá, đánh bại đối thủ cạnh tranh một cách ngoạn mục. Video đến đây là kết thúc. Chúc các bạn luôn thành công và hạnh phúc. Xin chào và tạm biệt.